Hoa hồng leo đã bắt đầu nở. Cái hoa hồng này nó tỏa hương thơm lắm cả nhà. Mình trồng ở sân á, mà khi mà vừa đến sân thôi, vào đến sân hoặc là vừa bước từ trong nhà ra ngoài sân thôi, là cái mùi hoa nó tỏa hương rất xa luôn á. Những cái loại hoa hồng khác á, thì mình phải ngửi vào hoa mình mới thấy cái mùi hương. Còn hoa hồng này nè, nó tỏa hương ngào ngạt luôn, mà nó ra nó cả chùm á, đẹp quá chừng đẹp luôn. Có cái bông trong này đó, nấp ở bên trong. Mình có cắt vài cành đó, mình ghim xuống chậu rồi, không biết là nó có lên cây hay không. Thích nhất cái mùi hương của nó. Còn bên đây là hoa mẫu đơn trắng. Mẫu đơn trắng hôm nay nở rồi nè. Bên đây là hoa gì thì mình không biết tên.